các bạn đang xem trên tay tôi đó là cảm biến lưu lượng khí nạp của dòng xe Mitsubishi Pajero, cảm biến lưu lượng khí nạp. Thì trong quá trình mà chúng ta lưu thông trên đường một thời gian thì dẫn đến nó bị hỏng cái cảm biến lưu lượng khí nạp này của dòng xe Mitsubishi Pajero. Thì lúc đó bắt buộc các bạn phải thay thế, thì sản phẩm này chúng tôi nhập khẩu từ Nhật Bản về, Mitsubishi Electric Nhật Bản, và phân phối tại thị trường Việt Nam với giá thành cực kỳ cạnh tranh. Đây là cái cảm biến lưu lượng khí nạp, nó cảm biến cái lưu lượng khí mà vào trong động cơ để đảm bảo cho là khi chúng ta tăng ga, khi chúng ta giảm ga thì cái lượng khí nó lạp vào tương ứng. Đấy, để cho động cơ xe của chúng ta hoạt động một cách trơn tru để cảm biến lưu lượng khí nạp. Thì các bạn nhu cầu thay thế phụ tùng của dòng xe Mitsubishi Pajero thì vui lòng liên hệ của Phùng An Việt, thì chúng tôi chuyên cung cấp phụ tùng của dòng xe Mitsubishi chính hãng tại thị trường Việt Nam với giá thành cực kỳ cạnh tranh. Đây, cảm biến lưu lượng khí nạp. Thì anh em mà nhu cầu thay thế phụ tùng của dòng xe Mitsubishi Pajero thì vui lòng liên hệ với Phùng An Việt.